Cô xin chào các em đã đến với tiết học môn lịch sử và địa lý lớp 7 bộ sách giáo khoa Chân trời sáng tạo. Trước khi đi vào bài học của ngày hôm nay, cô mời các em quan sát hình ảnh ở trên màn hình của cô và cho cô biết đây là địa danh nào và hãy chia sẻ cho cô những hiểu biết của em về địa danh trên. Đây là thành Tây Đô hay còn gọi là thành Nhà Hồ, là kinh đô của nước Đại Ngu thời nhà Hồ thuộc tỉnh Thanh Hóa, là tòa thành kiên cố với kiến trúc độc đáo bằng đá có quy mô lớn, hiếm hoi ở Việt Nam và duy nhất còn lại ở Đông Nam Á, là một trong rất ít những thành lũy bằng đá còn lại trên thế giới. Ngày 27 tháng 6 năm 2011, thành Nhà Hồ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Và ngày nay, khi các em cầm trên tay những tờ tiền giấy vốn rất quen thuộc trong cuộc sống hàng ngày, các em không biết rằng tiền giấy ở Việt Nam đã xuất hiện từ hơn 600 năm trước, gắn liền với giai đoạn lịch sử ngắn ngủi của thời nhà Hồ. Vậy, nhà Hồ ra đời trong hoàn cảnh nào? Trong 7 năm tồn tại, nhà Hồ đã thực hiện những cải cách gì? Vì sao kháng chiến chống quân Minh của nhà Hồ lại bị thất bại? Bài học ngày hôm nay sẽ giải đáp cho cô và các em những câu hỏi đó. Chúng ta cùng tìm hiểu nội dung bài số 18, Nhà Hồ và cuộc kháng chiến chống quân xâm lược Minh từ năm 1400 đến năm 1407. Về nội dung bài học thì ở bài này chúng ta sẽ có 3 phần. Phần thứ nhất là nhà Hồ thành lập, phần 2 là cải cách của Hồ Quý Ly và phần 3 là cuộc kháng chiến chống quân xâm lược Minh từ năm 1406 đến năm 1407. Chúng ta đi vào phần thứ nhất, nhà Hồ thành lập. Các em hãy đọc thông tin mục 1 sách giáo khoa trang 77 và trả lời cho cô các câu hỏi sau. Nhà Hồ được thành lập như thế nào? Bối cảnh lịch sử chính dẫn đến nhà Hồ thành lập là gì? Và những dấu hiệu nào cho thấy nhân dân không còn ủng hộ nhà Trần? Bối cảnh cuối thế kỷ thứ 14, nhà Trần khủng hoảng và suy yếu. Nạn mất mùa xảy ra liên miên. Khởi nghĩa nông dân nổ ra khắp cả nước và năm 1400, Hồ Quý Ly đã phế truất vua Trần và lên ngôi vua, lập ra nhà Hồ, lấy quốc hiệu là Đại Ngu. Các em hãy đọc thông tin mục nhân vật lịch sử sách giáo khoa trang 77 và nêu cho cô một vài hiểu biết về Hồ Quý Ly. Và Hồ Quý Ly có vai trò như thế nào trong việc thành lập nhà Trần? Hồ Quý Ly, ông sinh năm 1336, chưa rõ năm mất và là người có tài và nhiều tham vọng. Ông là vị vua đầu tiên của nhà Hồ và ông rất được nhà Trần trọng dụng. Năm 1384, ông giữ chức cao nhất trong triều đình. Và cuối thời Trần thì tình hình nước rối ren nên ông đã thâu tóm quyền lực và sau đó lập ra nhà Hồ. Phần 2. Cải cách của Hồ Quý Ly. Các em hãy đọc mục 2A sơ đồ 18.1 và hình 18.2 sách giáo khoa trang 78 và trả lời cho cô các câu hỏi. Trình bày những nét chính trong cải cách của Hồ Quý Ly. Trong cải cách của Hồ Quý Ly thì có cải cách trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, quân sự và xã hội. Như vậy, đầu tiên là về chính trị hành chính thì ông đổi tên một số đơn vị hành chính, đặt chức an phủ sứ, thi cử tuyển chọn người đỗ đạt làm quan, dời đô về thành An Tôn, Thanh Hóa. Về kinh tế xã hội thì
Hồ Quý Ly cho ban hành tiền giấy, ban hành chính sách hạn nô và hạn điền, ban hành chính sách thuế mới. Về quân sự quốc phòng, ông chỉnh đốn lại quân đội, xây dựng thành lũy, chú trọng chế tạo súng thần cơ và thuyền chiến. Về văn hóa giáo dục, ông cho chấn chỉnh lại Phật giáo, sửa đổi chế độ thi cử học tập, khuyến khích sử dụng chữ nôm. Đây là hình ảnh về cửa Nam thành Tây Đô ở Thanh Hóa và tiền giấy thông bảo hội sao dưới thời kỳ nhà Hồ. Về tác động, em hãy đọc tư liệu 18.4 sách giáo khoa trang 79 và cho cô biết những cụm từ nào thể hiện quan điểm của Phan Huy Chú về cải cách tiền giấy của Hồ Quý Ly. Phan Huy Chú đồng tình hay phản đối việc phát hành tiền giấy? Vì sao? Em đồng tình với ý kiến của Phan Huy Chú không? Vì sao? Tư liệu 18.4 nói về việc phát hành tiền giấy, Phan Huy Chú nhận xét người có tiền giấy cất giữ cũng dễ rách nát, mà kẻ làm giả mạo sinh ra khôn cùng. Thực không phải là cách bình ổn vật giá mà lưu thông của cải vậy. Quý Ly không xét kỹ đến cái gốc lợi hại, chỉ ham chuộng hư danh sáng chế, khiến dân nghe thấy đã sợ, thêm mối xôn xao. Thế có phải chế độ bình trị đâu. Như vậy những cụm từ mà Phan Huy Chủ nói về tiền giấy đó là người có tiền giấy cất giữ dễ rách nát, kẻ làm giả mạo sinh ra khôn cùng, không phải là cách bình ổn vật giá lưu thông của cải vậy, không xét kỹ đến cái gốc lợi hại, chỉ ham chuộng hư danh sáng chế, dân nghe thấy đã sợ, thêm mối xôn xao. Và Phan Huy Chú phản đối việc phát hành tiền giấy vì tiền giấy dễ rách nát, dễ bị làm giả, không phải là cách bình ổn vật giá mà lưu thông của cải. Hồ Quý Ly không xét kỹ đến cái gốc lợi hại, chỉ ham chuộng hư danh sáng chế, việc phát hành tiền giấy khiến cho dân nghe thấy đã sợ, thêm mối xôn xao. Như vậy, dựa vào những phân tích trên và thông tin trong mục 2B sách giáo khoa trang 79, em hãy trả lời câu hỏi những cải cách của Hồ Quý Ly đã tác động như thế nào đến xã hội đương thời. Tích cực đó là giải quyết khủng hoảng cuối thời Trần, loại bỏ quý tộc bất tài, bổ sung đội ngũ nho sĩ có tài vào bộ máy, hạn chế nạn tập trung ruộng đất, tăng cường sức mạnh quân sự, văn hóa giáo dục tiến bộ mang tính dân tộc, đề cao chữ nôm. Về hạn chế, đó là còn nhiều hạn chế chưa triệt để chính sách hạn nô. Chính sách hạn nô là gì? Quý tộc quan lại được nuôi một số gia nô nhất định và có ký hiệu riêng. Quá số lượng quy định, triều đình xuân công và trả tiền. Mục đích là hạn chế quyền bóc lột nô tỳ của quý tộc và tập trung nô tỳ vào tay nhà nước. Hạn chế đó là người nô tỳ chỉ chuyển chủ từ tư nhân sang nhà nước, trước sau vẫn không được giải phóng. Phần 3. Cuộc kháng chiến chống quân xâm lược Minh từ năm 1406 đến năm 1407. A.
cuộc xâm lược của quân Minh và sự thất bại của nhà Hồ. Em hãy đọc thông tin trong mục 3A sách giáo khoa trang 79 và trả lời cho cô câu hỏi mô tả được những nét chính về cuộc kháng chiến của nhà Hồ và chống quân xâm lược Minh, về hoàn cảnh, nguyên nhân, diễn biến và kết quả. Về hoàn cảnh, cuối thế kỷ thứ 14, nước ta rơi vào khủng hoảng. Nguyên nhân đó là tháng 11 năm 1406, lấy cớ là phù trần diệt Hồ, nhà Minh đã đem quân xâm lược nước ta. Tháng 1 năm 1407, trận chiến diễn ra ác liệt ở thành Đa Ban. Thành Đa Ban và Đông Đô bị chiếm, nhà Hồ rút về Tây Đô để cố thủ. Tháng 6 năm 1407, Hồ Quý Ly và các con bị bắt, cuộc kháng chiến thất bại. Như vậy, nguyên nhân thất bại đó là gì? Là do chính sách của nhà Hồ không được nhân dân ủng hộ, không đề ra được đường lối kháng chiến đúng đắn, quá chú trọng xây dựng phòng tuyến quân sự và lực lượng quân đội chính quy. Em hãy đọc tư liệu 18.5 sách giáo khoa trang 80 và cho biết em có suy nghĩ gì về câu nói của Hồ Nguyên Trừng: thần không sợ đánh, chỉ sợ lòng dân không theo. Bây giờ cô trò chúng ta cùng nhau chơi một trò chơi trước khi kết thúc bài học hôm nay nha. Đầu tiên các bạn hãy cho cô biết nhà Hồ được thành lập trong hoàn cảnh nào. Nhà Trần khủng hoảng và suy yếu. Câu số 2, nhà Hồ đã rời kinh đô từ Thăng Long về đâu? Về Tây Đô, Thanh Hóa. Câu số 3, quân Minh tiến vào xâm lược nước ta vào năm nào? Năm 1406. Câu 4, đâu không phải là nét chính trong cải cách của Hồ Quý Ly? Củng cố chế độ tam quyền phân lập. Công trình kiến trúc nào nhà Hồ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 2011? Đó chính là thành nhà Hồ. Nhà Minh lấy lý do gì để xâm lược Đại Ngô? Phù trần diệt Hồ. Nguyên nhân nào dẫn tới sự thất bại của nhà Hồ trong cuộc kháng chiến chống quân Minh? Đó là nhà Hồ không được nhân dân ủng hộ trong cuộc kháng chiến. Bài học kinh nghiệm điển hình được rút ra từ sự thất bại của cuộc kháng chiến chống quân Minh của nhà Hồ với các cuộc đấu tranh thời kỳ sau là phải đoàn kết được toàn dân tộc. Về phần luyện tập, các em hãy hoàn thành cho cô sơ đồ tư duy về những cải cách của Hồ Quý Ly và lập niên biểu về những sự kiện tiêu biểu trong cuộc kháng chiến chống quân Minh của nhà Hồ. Đây là gợi ý của cô ha. Năm 2011, tổ chức UNESCO đã công nhận một công trình kiến trúc nhà Hồ là di sản văn hóa thế giới. Theo em, đó là công trình nào? Trong vai một hướng dẫn viên du lịch, em hãy viết một bài giới thiệu về công trình đó. Như vậy thì bài này các em sẽ làm ra giấy của mình và nộp lại cho cô trong tiết học ở lớp nha. Như vậy thì bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Các em về nhà ôn tập lại nội dung kiến thức đã học, làm bài tập bài 18 sách bài tập lịch sử
sử địa lý 7 phần lịch sử và đọc và tìm hiểu trước cho cô bài 19 khởi nghĩa Lam Sơn từ năm 1418 đến năm 1427. Bây giờ thì bài học đã kết thúc. Cô xin chào tạm biệt các em và hẹn gặp lại các em ở bài học sau. Cảm ơn các em đã chú ý lắng nghe.